Hi, chào mừng các bạn đến với kênh Bếp Mẹ Sam. Lần trước thì mình có chụp hình và chia sẻ công thức làm bánh bông lan cuộn đơn giản ở trên fanpage Bếp Mẹ Sam và được các bạn rất yêu thích. Có rất nhiều bạn hỏi mình khi nào thì chia sẻ clip về cách làm chi tiết loại bánh này. Hôm nay nhân dịp có một ít trái cây tươi thì mình sẽ thực hiện món bông lan cuộn dâu tây nha. Nếu để tặng cho ai đó một món bánh vừa đảm bảo ngon, đẹp mắt, lại nhanh gọn nữa thì chắc chắn mình sẽ khuyên bạn nên xem hết clip này. Đầu tiên thì mình sẽ chuẩn bị khuôn nướng. Mình có ở đây khuôn nướng hình chữ nhật kích thước 30 x 22 cm. Mình lót giấy nến ở dưới đáy khuôn để chống dính. Lát nữa nướng xong thì mình nhấc bánh ra dễ dàng hơn. Tách riêng lòng đỏ và lòng trắng trứng. Bước này rất quan trọng. Có rất nhiều cách tách lòng trắng trứng và mình cũng có chia sẻ một clip về 5 cách tách lòng trắng trứng. Không biết bạn đã xem chưa? Lòng trắng trứng đánh bông chuẩn và dễ khi không bị dính lòng đỏ, tạp chất, dầu mỡ bơ. Dụng cụ đánh trứng cũng cần phải sạch sẽ, vì thế bạn nên tách trứng cẩn thận nha. Nếu không may bị rơi một chút lòng đỏ vào thì ta nên lấy ra sạch sẽ, vì lòng đỏ có chứa lipid hay còn gọi là chất béo sẽ cản trở quá trình bông lên của lòng trắng trứng. Mình sẽ chuẩn bị lò nướng 170 độ C trước tối thiểu 10 phút để lò ổn định nhiệt. Tiếp theo là bước đánh lòng trắng trứng bằng máy đánh cầm tay. Ở đây thì mình có 4 lòng trắng trứng, mình cho thêm muối. Mình sẽ sử dụng máy đánh trứng và đánh ở tốc độ thấp nhất. Đánh tới khi xuất hiện bọt khí to thì mình sẽ cho cream hợp tartar vào. Và mình lại tiếp tục đánh. Nếu không có cream hợp tartar thì bạn hãy thay bằng nước cốt chanh nha. Đánh tới khi bọt khí nhỏ xuất hiện như thế này thì mình sẽ cho đường. Mình sẽ chia đường thành 3 lần và cho từ từ vào, đánh ở tốc độ vừa. Lòng trắng trứng bông tốt nhất khi trứng tươi. Độ bông của trứng sẽ giảm dần theo thời gian, vì thế bạn hãy cố gắng chọn trứng tươi mới nhất có thể nha. Khi đã đánh hết đường thì mình tăng tốc độ lên ở mức cao nhất, đánh đều, đến khi trứng đặc, bạn thấy nặng tay. Trứng bóng dẻo, có vân chạy theo máy như thế này, thì mình sẽ giảm tốc độ xuống ở mức vừa. Trứng cần đánh bông mềm, không đánh bông cứng. Ở trạng thái bông mềm, số lượng bọt khí không phải là tối đa, nhưng bọt khí sẽ ổn định. Khi nướng ở trong lò thì bánh sẽ tiếp tục nở, bánh sẽ không bị xẹp. Bạn có thể nhìn thấy chóp mềm ở đây. Mình nhấc que đánh trứng lên, có chóp kéo theo. Chóp sẽ không đứng thẳng mà ngoặt xuống như thế này. Bạn nhìn thấy móc câu ở đây. Mình nghiêng tô lòng trắng trứng thì tô lòng trắng trứng không bị xê dịch là đạt nha các bạn. Mình sẽ cho từng lòng đỏ vào. Mình sẽ dùng máy đánh trứng và đánh ở tốc độ thấp nhất, làm lần lượt tới khi hết 4 lòng đỏ. Bạn cũng có thể dùng phới lồng ở bước này. Nếu các bạn mới làm thì nên dùng phới lồng thay vì máy đánh trứng, vì ta sẽ dễ kiểm soát tốc độ hơn, hạn chế làm vỡ các bọt khí của lòng trắng trứng.
Mình sẽ rây hỗn hợp bột mì và bột bắp vào tô. Mình chia thành 2 lần, rây đều trên mặt tô. Mình dùng phới lồng để trộn với kỹ thuật phâu như thế này. Làm tương tự với phần bột còn lại. Bước này bạn chú ý không nên trộn quá kỹ, chỉ cần không nhìn thấy bột khô nữa là được. Trộn quá kỹ thì sẽ làm bọt khí bị vỡ, kết quả là nướng ra một chiếc bánh chai cứng nha. Mình sẽ cho sữa tươi không đường, dầu ăn và nước cam vào một cái bát. Sau đó lấy một ít hỗn hợp bột bánh cho vào bát này. Khuấy đều. Đổ ngược lại phía tô bột và trứng. Mình dùng phới lồng cầm tay phâu nhẹ nhàng như thế này. Sau đó dùng phới dẹp, vết thành tô và phâu vài cái kiểm tra xem ở trong tô bột đã đều hay chưa. Nếu bạn phâu đúng cách, thao tác dứt khoát nhẹ nhàng thì các bọt khí sẽ không bị vỡ. Sau khi phâu xong, bạn sẽ thấy hỗn hợp rất sệt và thể tích giữ nguyên, không bị xẹp, lỏng. Bánh sẽ nở xốp mềm mịn và đặc biệt là không bị bết. Mình sẽ đổ bột vào khuôn, có lót giấy nến. Bạn có thể nhìn thấy bột rất đều, mịn và có độ lỏng như thế này là đảm bảo sau khi ra lò bánh sẽ nở tốt. Nghiêng khuôn để làm phẳng mặt bột. Gõ khuôn xuống bàn một cái và nhanh tay đem khuôn đi nướng. Nếu để lâu thì bọt khí sẽ bị vỡ, bánh bông lan sẽ không nở tối đa. Mình nướng 160 độ trong vòng 30 phút. Lò của mình 75 lít nên nhiệt khá đều. Nhiệt độ nướng này sẽ thay đổi theo tùy từng lò. Trên đây là nhiệt độ tham khảo, bạn hãy tùy thuộc vào lò của bạn để điều chỉnh cho chính xác hơn nha. Trong thời gian chờ bánh chín thì mình sẽ chuẩn bị phần nhân kem dâu tây. Mình sẽ dùng gelatin bột, ngâm cùng với nước lạnh. Mình sẽ ngâm khoảng 10 phút. Sau đó mình sẽ làm chảy gelatin bằng cách ngâm vào nước ấm, như thế này. Mình sử dụng kem tươi rất lạnh. Đánh đến khi bông mềm, khoảng 50%. Sau đó mình sẽ thêm sữa đặc. Dâu tây tươi thì mình sẽ dùng máy xay sinh tố cầm tay để xay nhỏ. Sau đó trộn cùng với hỗn hợp kem tươi. Mình sẽ thêm một chút màu hồng. Nếu bạn không thích thì có thể bỏ qua nha. Gelatin đã làm nguội bớt. Mình sẽ đổ chung vào hỗn hợp kem dâu tây. Sau đó cho vào túi bắt kem, để kem vào trong tủ lạnh. Kem sẽ đặc lại một chút và chết bánh sẽ dễ hơn. Khi bánh chín thì ta sẽ lấy ra khỏi khuôn. Gỡ bỏ giấy nến. Mình sẽ lật bánh lại để bánh nguội một chút tầm 10 phút. Khi bánh còn hơi ấm tay, mình sẽ cắt bỏ phần rìa bánh
vì phần này thường rất là khô, sẽ làm gãy bánh khi cuộn. Cắt vài đường như thế này để lát mình cuộn sẽ dễ dàng hơn. Mình sẽ cuộn bánh lại để bánh có nếp. Giữ nguyên như thế này trong vòng vài phút. Sau đó mình chiết kem lên mặt. Ở bước này nếu bạn muốn ăn trái cây tươi thì bạn có thể xếp luôn vào đây. Nhẹ nhàng dứt khoát cuộn bánh lại. Nên cuộn dứt khoát vì thường càng rón rén thì bánh càng dễ bị nứt. Sau khi cuộn xong thì mình sẽ để bánh vào trong tủ lạnh tối thiểu 1 giờ hoặc để qua đêm để phần kem lạnh hẳn. Bánh định hình tốt thì khi ta cắt bánh sẽ đẹp và dễ dàng hơn. Mình sẽ chuẩn bị một chút kem tươi để trang trí bánh. Mình sẽ đánh bông cứng 60g whipping cream. Và cho vào túi bắt kem, bỏ vào ngăn mát tủ lạnh, khi nào sử dụng thì mình sẽ lấy ra. Và đây là bánh của mình khi để trong ngăn mát qua đêm. Giờ mình sẽ hoàn thiện bánh. Yêu cầu thành phẩm của bánh bông lan là bánh cuộn đẹp mắt, kết cấu mềm xốp, whipping cream béo ngậy, thơm. Bánh có thể ăn cùng với một loại thức uống bạn yêu thích để tăng thêm hương vị. Bánh ngon hơn rất nhiều khi để lạnh. Bảo quản bánh trong ngăn mát tủ lạnh trong khoảng 2 ngày. Với một ổ bánh như thế này thì bạn có thể chia thành nhiều phần nhỏ để thưởng thức hoặc gói lại một cách thật đẹp để dành tặng những người thương yêu. Vậy là mình đã chia sẻ xong cách làm bánh kem nhân dâu tây rồi. Bạn thấy có dễ không nào? Hãy làm thử ngay công thức này của bếp mẹ Sam và cho mình biết cảm nhận của bạn nha. Đừng quên like video, chia sẻ nó cho thật nhiều người cùng biết để thực hiện. Nhấn đăng ký kênh để cập nhật nhiều loại bánh mới hơn trên kênh bếp mẹ Sam bạn nhé. Xin chào và xin hẹn gặp lại các bạn trong những video lần tới. Bye bye!